Hôm nay tôi dùng cho một khách nước ngoài. So this one is a Windows 10. Yes. Anh đấy không nắm được vấn đề, em là phải biết cho chị cũng trả đúng tới được không? Okay, which one? Yeah. But same, no? Yes. So any one is okay for me. Yes. Just Someone asked me that give me two for choice because they're afraid of I give the first one. but so this is warranty? Yes, it will be 12 months. 12 months. Okay. Okay. So this origin, Original. yeah, brand new and in origin box from sealed by my manufacturer. We import from the state. You import from States? Yeah. Oh, no. I take a video, I make a video and upload to my YouTube channel and my fanpage show them review about the product. You control if you discover that's not brand new, not original, not brand new, it's a refurbished one, you can bring here and I will repay you 100% and have 200. to pay 100% by money. 200 better. No, and 300 US dollar Extra. for penalty. Yeah. Good. Con này là serum L510M Asus là một con này là chạy chip serum RAM 4GB sẽ in 10 bản quyền, RAM 4GB của SSD 128. Sau này là màu Midnight Blue, màu xanh sẫm, bên ngoài Midnight Blue, bên dưới này màu đen. Yeah, very light. This fundable. This one is pulse is very important. Type C, Type C. Con này có cổng HDMI, USB, Thunderbolt, Type C đấy. Cái sạc đây là giám định. Bên này là có cái cắm mini SD, cái USB. Cái đèn bám lên, enter, tôi màu rất đẹp, còn phím rất dài, chất liệu là sờ lên, chúng nó vân. Đây có là line way 100 and 50 degree, 180 độ. The screen. Yes, 80 screen, full body. Cái này mỏng. Benzene, có thể kết hợp với cả handphone, battery high capacity battery, very important for user. Yeah. Okay. This for the first time. Yeah. Even the battery, I think about 30 or 40%, you cannot power on. For the first time, you must not charge the electricity because it's a manufacturer of the chip.
Nice. Travel. So it's American. American, you can check. No, because here. Yes, American. Yeah, American. That's not very long. Rất là nhỏ. Good for traveling. Yeah. But heavy. And a lot of very giới thiệu tôi màu sắc này, những này đúng rất là đẹp. Giá tầm quanh quanh 10 triệu, sản phẩm đẹp lắm. Cổng Windows 10 bản quyền này, cổng HDMI này, cổng USB này, cổng mini SD này, và cái cổng Thunderbolt sẽ rất là nhỏ, máy đảm bảo hiệu suất hàng nhập từ những Viên Phong của Mỹ, Windows 10 bản quyền. Rồi xin chào và cảm ơn. Thank you very much for watching.